Đội tuyển Na Uy nhận tin không thể buồn hơn, nhiều cầu thủ đổ bệnh trước trận đại chiến với Anh. Thủ môn Ojanilan xác nhận điều này ngày 8 tháng 7 và cho biết bác sĩ đội tuyển đang phải làm việc với cường độ cao để theo dõi tình trạng của các cầu thủ. Chúng tôi đã gặp một số vấn đề. Cả đội đang cố gắng xử lý tốt nhất có thể và bác sĩ đội tuyển hiện rất bận, Nilan nói trên chương trình của Fox. Tôi không rõ nguyên nhân. Chúng tôi vừa có quá nghỉ nên có thể ai đó đã nhiễm bệnh trong khoảng thời gian đó. Hy vọng mọi chuyện sẽ ổn và Na Uy có được lực lượng sung sức nhất khi gặp Anh. Trước đó, hai cầu thủ Na Uy bị ốm, phải nghỉ thi đấu. Tiền đạo Jorgen Strand Larsen vắng mặt ở trận mở màn giải đấu do sốt, còn hậu vệ Marcus Holmgren Pedersen không thể ra sân ở vòng 1/8 gặp Brazil vì mệt. Huấn luyện viên Solbakken cũng ho dữ dội trong buổi họp báo sau trận thua Pháp 1-4 ở lượt cuối vòng bảng. Theo truyền thông Na Uy, việc đội bóng liên tục di chuyển bằng đường hàng không tại Bắc Mỹ có thể là nguyên nhân khiến nhiều thành viên gặp vấn đề sức khỏe.